Tôi không nhớ rõ từ khi nào, nhưng sông gần nhà đã trở thành một phần máu thịt của gia đình tôi. Người dân trong làng kể rằng nước sông lúc nào cũng dữ dội và mỗi mùa bão đến, nó nuốt đi những sinh mạng không may mắn. Nhà tôi từ trước đến nay luôn có sứ mệnh không ai khác chia sẻ: vớt xác người chết do đuối nước, cứu những người còn sống và chôn cất những linh hồn không có nhà. Từ nhỏ, ba tôi đã thường xuyên lôi tôi xuống dòng nước, ép tôi phải bơi giữa những xoáy nước, những dòng chảy xiết. Mạng người quan trọng hơn mạng mình, con hiểu chưa? Ông thường nói, giọng nghiêm nhưng đầy ân tình. Tôi nghe mà sợ hãi, nhưng cũng dần hiểu. Những người chết dưới dòng sông, họ không rời đi một cách bình thường. Họ trở thành những linh hồn bồng bềnh, lặng lẽ theo dòng, và chỉ nhà tôi mới nhìn thấy, mới đưa họ về bến an nghỉ. Mỗi lần mùa bão tới, tôi đều cùng ba ra sông. Có những xác người tôi vớt lên mà mắt vẫn mở trừng trừng. Tôi và ba mẹ sau đó mai táng cho họ. Còn người sống sót, họ quỳ xuống mà khóc, cảm ơn gia đình tôi. Những lúc đó, tôi vừa thấy một thứ cảm giác vừa ấm áp, vừa an ủi. Nhiều lần tôi luôn thắc mắc, tại sao chỉ có nhà tôi ở đây để làm công việc này? Tại sao không có ai khác? Nhưng tôi chưa bao giờ hỏi. Tôi giấu đi sự tò mò ấy, cho đến một đêm mưa gió, khi bão lớn đang cận kề. Mẹ tôi bày một mâm đồ cúng trên sân, còn ba tôi làm một con thuyền lá trông rất trang nghiêm. Mùi nhang lan tỏa khiến tôi chóng mặt, và tôi chìm vào một giấc ngủ sâu. Khi tỉnh dậy tôi đã lớn. Tôi không nhớ mình đã ngủ bao lâu một đêm, hay mấy năm. Trên bàn thờ chỉ còn lại tấm hình ba mẹ ngã vàng, ố nước. Tôi nhìn lên, cảm giác vừa quen vừa xa lạ. Hôm sau, một người đàn ông ghé qua. Ông ấy nhìn tôi rất lâu rồi khẽ thở dài. Con còn nhớ đêm bão đó không? Tôi nói là tôi không biết. Ba mẹ con không chết như người ta nói đâu. Tôi sững sờ. Ông ấy nhìn ra xa xăm, ánh mắt trĩu nặng. Sông này dữ lắm, nó cần người giữ. Tổ tiên mình từng được chọn, rồi tới ba con, mẹ con. Cả hai là người cuối cùng được sông nhận. Tôi lặng im, cầm tấm hình trên tay. Bao nhiêu ký ức dần hiện về trong tâm trí. Hồi nhỏ, ba mẹ tôi họ đã mất từ một cơn bão. Tôi ở lại bên bờ sông, trơ trọi, và chính linh hồn ba mẹ lúc ấy đã trở thành thần sông, đã nuôi dưỡng tôi. Họ dạy tôi bơi, dạy tôi tích đức, dạy tôi sống giữa cái chết. Ngày hôm đó khi họ cúng, họ hoàn thành sứ mệnh, biến mất trong làn sương nhang, để lại tôi với trí nhớ trống rỗng và được chú họ nhận nuôi. Những ngày sau, tôi theo dõi bản tin và nhận ra, kể từ khi thần sông biến mất, không ai ở chỗ tôi bị chết đuối hay mất tích nữa. Sông im lặng như một lời ngầm nhắc nhở, sứ mệnh cũ đã kết thúc. Nhìn bản tin báo bão lớn đang ập đến đất nước, một cảm giác lạ lùng nhưng trọn vẹn xâm chiếm tôi. Và tôi hiểu, sứ mệnh ấy giờ thuộc về tôi. Tôi sẽ tiếp tục như ba mẹ tôi đã từng. Như lời dạy mà tôi nhớ rõ đến từng cơn run của cơ thể khi bị nhấn xuống dòng nước lạnh. Mạng người quan trọng hơn mạng mình, con hiểu chưa? Tôi hiểu, và tôi sẽ không bỏ lỡ bất kỳ ai nữa.